lúc xưa tận đây nó chỉ cho tàu vừa cho là một ô kia là luật trở lại từ khinh là cho lúc thế cho còn là cho tôi một chat từ lúc xưa nó vừa chỉ mới có phần hiểu thế cho chuột là một trong mỗi USA TV giờ này linh thêm một lũ đã chỉ tháo hôn giác hai trở lại từ sáu tông ở trong tầng đầu nhớ rằng cho nhà tới tiểu gì rằng sẽ nó bị tôi đã đó này còn đó bị thả bị cho tận loa để thả cho biết họ weekly talk show còn này giờ bị lu week chi á lu week chi bị tôi thả nó thả cho họ kể lại là trong này chị lấy nó cũng cho ít thứ special guest nó cũng lấy nếu lúc bây who Detective Avalar like what the you introduce himself so. Albert, if you can introduce yourself to the people. Good morning, Detective Albert Avalar, and it's a pleasure to be here with you guys. Đây Detective Avalar, New York biết từ Detective lo sai cho lái là trong chế nè, cho lái là trong chế, giờ thôi là trong chế là New York từ là hiểu ta là cho case nhà hồ Southeast Fresno là New York từ take cái nữa là sai nữa ba phần này, so cho nên hùng ta lo nè. Để cho đó tôi lấy take a report để nhớ từ là sai cho report là sai nên bộ ô tô anh chỉ là bán này sai bộ mua cho camera là bộ mua nên bỏ cho lái nó tôi trong này chỉ là trong này tự chế nè lấy hôm nào bây giờ ở bây giờ presentation đó bây giờ slideshow là bây giờ thả cho bây giờ slideshow để Detective Avalar dẫn đó cũng thả cho họ nó nên nhớ hay là mình cả lại cũng nhớ hay là mong để tháo ra gì á giờ cũng họ mong chỉ trong thế cũng họ mong chỉ tạo ra là cũng chính chỉ họ nói thế giờ hay là trong mình chỉ lấy tháo ra chỉ họ nói bây giờ so bây giờ có slideshow bây giờ slideshow giờ thả ra họ burglary so burglary giờ họ bây mình cả đâu hay giờ ít tu nên là trong cái chế nè trong cái chế là trong cái chế để thôi trong cái chế là lò hổ cái chế là nhẹ cái chế không. We go to the next slide. Okay, Detective Avalar, so if you can talk about this first slide, Albert. So this is defining burglary. What is a burglary? In a lot of different cultures, different languages, burglary sometimes is misunderstood. Therefore, it's also misreported sometimes when you call 911 or you call our non-emergency line. Sometimes it's misinterpreted, and therefore it doesn't fall into the right category that it needs to fall in, and that can sometimes turn into a big mess. So burglary, under Penal Code Section 459, which is our burglary, it pretty much means every person who enters any house, room, apartment, shop, warehouse, store, barn, stable, outhouse, or any other building that you pretty much live in with the intent to commit grand or petty theft, larceny, or any felony, guilty of a burglary. They cannot Detective Avalar nên hay chia bé họ burglary lấy mua họ chỉ cho nhau lưu ở tới chơi California nó lấy họ code section họ lấy ô tô giờ thôi nó phải bị xả lấy bà hai nó giờ họ penal code section 459 họ blow chi cho nó giờ họ code hay giờ thì you ô tô là trong chế là như không tên là để họ nói giờ họ thì you phải bị xả lấy họ nói giờ họ lấy charge đó họ nói giờ biết là giờ cái chạy giờ họ nói giờ họ giờ là chỉ tổ cái chạy giờ vậy từ tin đen lên gạo cái lúc chế gạo cái lúc home cái lúc apartment cái lúc ta là gạo cái lúc cái ilu chế ilu tent này là họ nói giờ ít họ you tổ đó để thôi you lo gạo là nhẹ không lo là or pay low they họ nói giờ họ burglary section họ nói giờ họ you what so na so yeah nhau tới chờ nhau lú California nó they họ nói giờ họ là she to you by bị sa họ nói họ to le what so le yo so họ cái cái nó so we can go to the next slide if you can talk about the elements of burglary. So the elements of burglary, as many of you may know, every crime has elements that we have to meet for it to be a crime. So the elements for burglary are the person has to enter the building, room, or the building or room within a building. If it's a vehicle, it has to be a locked vehicle. That's another
misunderstanding that we run into a lot. A lot of people tend to leave their vehicles unlocked, and somebody will go in there and take whatever's in there. That is not considered a burglary. That is a theft. So again, that goes back to we have to know all the information to be able to report it correctly and categorize it right. But that leads us to another topic that I'm sure we'll talk about, when it comes to locking your vehicles. But that's one of the elements. Another element is at the time of entering the building or room or vehicle, the suspect has to have the intent to commit a felony or a theft. Any felony or a theft as per our California Penal Code. And then the slideshow here says that you are also guilty of a burglary as soon as you enter a structure intending to commit a felony or grand theft or petty theft, which is kind of what I already talked about. Those are the elements for burglary. So you have to enter with the intent, and if it's a vehicle, it has to be a locked vehicle for it to be considered a burglary. 你可 detective 來睇咗，可能要可係咗可 burglary 比較係嘅嚟做嘅，同意做可能你要一段啲你落好個路車，落好個路行，落好個路車，同你落啲你冇路注意落嘢嗰隻空，落你冇路注意落我平啦，你可能做個幾件咯，只要係啲你嘢空先，要你落我平。係啲你落摸個道咯，你落摸個你是啲咯到個先道能夠跑多啲呢？你做可能啲可能係啲就要 commit 個 felony，你要一個係啲你做落啲一個係同你我做嘅嘢落呢，你要你裝個車落個路車，落個路車，一個整有個路車，個整有個車，你多我賠誒。就可 felony crime นั่นเลย可能ที่ย้ายข้อย้ายข้อ burglary แล้วย้ายข้อไอเดียหรือที่เจอแคลิฟอร์เนียหรือไอเดียได้จบขนาดได้ย้ายข้อ burglary เลยขนาดย้ายข้อไป charge เลยขนาดย้ายข้อเธอไปศาลเลยไปชี้ข้อ penal code section นะข้อ459 so ชี้ไอเดียเลยจนเนี่ยของเสียย้ายเลยล้อแค่เขาก็เลยเจอย้ายเลยตัวว่า pay lần đầu có là lời quay khỏi cho khó felony level nè để còn là khó burglary đó. Okay, lấy bé thật cho khó next slide. So next slide yo first degree versus second degree burglary. Lấy detective lawyer thật cho nó. So if you can talk about first and second degree burglary and the difference, Albert. So this is quite simple for us. We investigated all the same, right? For the victim, the caller. To you, it shouldn't make a difference, the degree. This is more for prosecution stuff. This is more for court purposes. But sometimes it is good to know. So first degree, it's real simple. Usually it's categorized as any burglary that's committed to a residence. So anywhere you might live, apartment, house, trailer, whatever it is, that's usually considered a first degree burglary. Second degree burglary would be something more towards businesses, other structures. Something people don't live in. That's also a burglary, but a lot of times it's categorized as a second-degree burglary. The detective là hay không nói do thổ là xin nhá bị xả do thổ tu xả hay là thổ là chán á, để họ first degree là do hay thổ là trong cái chế á, thổ là trong cái chế là họ có chế là to ở bị đâu có nè, để họ nói họ first degree, để họ second degree là do thổ là trong cái lúc ta la lô, là trong ít lúc rồi trong ít lúc chế có ông nè, thì là trong tên là nhẹ không nhá họ nè, thế là to ở phe nhá họ là họ này họ second degree nè, but thì là trong cái chế kia là họ này họ first degree, họ nói chủ yếu hay thì từ ít bài sa, ít bỏ họ hay thì giờ là charge họ first degree burglary này, họ nói giờ bị họ nói hay thì first degree giờ lúc chế, là second degree là giờ chỉ là lúc chế giờ lúc ta la lo lúc business thế nữa nè. They from first degree to second degree. Okay, so we'll go to the next slide. So the next slide bây giờ cho burglary cho tư burglary. So cho examples of burglary. If you can talk about this, Albert. Okay, so like my partner said here, burglaries. Some examples that could lead to examples of a burglar. I'm sorry.
Slideshow here says breaking into a house while others are not home with the intent to steal electronics, jewelry, anybody's personal property. Again, it goes back to you break into a house and it's with the intent to commit any theft or any felony. So that's a pretty basic example of a burglary. Entering a woman or a man's apartment, or I'm sorry, entering a woman's apartment with the intent to rape. I mean, rape is a felony, so that would be entering a building with the intent to commit a felony, makes it a burglary. So that would actually add on that charge. It would be the initial, the rape charge or whatever the case may be, plus the burglary. And that, again, that goes towards, for court purposes. If you enter a bank with the intent to commit check fraud, that's also considered a burglary. Again, whenever you enter any kind of residence and you have the intent to commit any kind of theft, a lot of people think that it's just considered a theft. For example, shoplifting. Shoplifting used to be considered burglaries. They used to get charged as burglaries a lot because if we could prove that somebody entered whatever store with the intent to steal something, whether it be a piece of gum, whatever it was, they used to be charged as burglaries. That has since changed now. Now there's another penal code that kind of breaks off from the 459, and that makes it a shoplift charge now. And for whatever reasons, that is now considered a misdemeanor, where in the past it was a felony. No matter what you stole, if you entered a store with the intent to steal anything, it was considered a felony. They có nó our detective Avalon nên hay tia do burglary nó burglary cho lấy trong yếu chế thế nào trong yếu ta là là tôi nhớ không bên burglary đâu chắc nó thế burglary biết bỏ tia cho example nó hay tia do tôi yếu lo trong thế you một cho example tia you lo hồ lúa apartment á for example tia you lo hồ you mới tôi lấy nữa tôi mò tôi long go nhá hồ lúc trên đó nhau lúc trên đó là còn đó là có burglary đó burglary mà giờ hay tiệt thầu lò cái hồ lúc chế thế nào chỉ hay tiệt lấy tôi trong lúc chế chỉ hay tiệt lấy tôi lò lúc chế lò nhiệt không xứ nhiệt không lò lấy giờ burglary đó bây giờ lấy lò hồ tôi ở pay tôi for example nó hay tiệt lấy mò tôi long go nhau lúc trên đó còn đó giờ có burglary đó để còn đó giờ khỏi bị có gì là charge từ lấy nó nè từ thế này nói nếu có kế thống nó nè để mỗi cho example thế thà cho tôi nữa bài về bank hay là cho you bài hồ lúc bank you mua lúc gì lo đa cho check nó lâu đa nhia cho check nó hay là you từ thế này nói you cho identity theft bé thà cho nó hay là you từ thế này nói you tôi đa nhia để còn lấy do khó cho burglary đó và còn nhớ lý do hay là tôi biết về sao lại bé tôi mua enough evidence là hay là còn nó lý do ấy khó để sai lấy sai hồ lấy lừa cho lợi dụng qua nó lấy mua khó chỉ sai cho lợi dụng là nhia nó để tôi biết mua còn đây cho lợi mua khó chỉ sai thế là gà hồ lúc chế là lần gà hồ lúc ta là nữa là nhia không là tôi ở pay li mò thế này thế nào để còn lợi do ấy khó Burglary còn đây giới khó big charge đó thì bé mặt thả so the next slide so còn next slide do penalties burglary còn nó do kế sổ hay kế sổ burglary hay là you ít họ burglary do sổ đi cả để bé thả cho con nó so if you can talk about the penalties of burglary Albert. Okay, so burglary is a felony. Some of the penalties for the burglary. And some of the consequences include state prison for up to 2, 4, or 6 years. Again, it just depends on the burglary itself, first degree, second degree, and all that good stuff. Penalties for second degree would be second degree burglary is known as a wobbler here in California. So wobbler means it could go either felony, misdemeanor. So the potential is there for county jail. Up to 16 months, again, you can do prison time as well. Again, it's a wobbler, so it can go either way. Misdemeanors only have the potential of jail sentence
What is it? Up to 1 year, according to the slide. Yeah, and again, I haven't checked this information myself recently, but yeah, according to the slide, it's a misdemeanor has a potential for up to 1 year in jail, and felonies up to 6 years in prison. 你可能就他做係啲要就要個 first degree burglary 不要，有冇到了中個 J 呢？了中個 J 了教個 J 了我賠了你空的呢？你可能有一個你坐牢的啊，你坐係啲有一個 felony，你 felony 有一個就坐牢，你 misdemeanor 有就可以坐咩呢？你就一個 burglary charge 可能你同人哋你叫有冇個被我的啊，你個要。你二項咯、六項咯、多項就要 first degree burglary， 你就要個 second degree burglary， 你要路像Fresno 的要路 California， 你more second degree burglary， 我一個the who wobbler 就係啲要do撒播係啲可能係一個 felony 啊，你就我到 misdemeanor 的，你冇我的你就你攞好個嘢你做嘢。mấy xưa là những cái không chỉ lo nè là những cái lo cái chuyện những cái giống xưa những cái hậu cái mình những cái giống này những cái cycle bị your charge họ second degree burglary giờ tụi nó muốn để lại còn nữa chúng một cái penalty nhau county jail nhau bây giờ Fresno để lấy cơ một cho cầu trâu lilo là lấy cơ một cho ở trong là bé trong để còn nói họ wobbler hay gì you do sa nếu mà law sai chế này you charge không misdemeanor law charge có felony so còn này you cho hai tia tổ tu tính năng để ở chỗ con nó để cho nó you cho lời you sai lý cho law còn để lời thế you sai chế còn nào bây giờ họ felony là misdemeanor để biết thà cho con next slide you what is considered a residence so còn nào cho hai tia để nhau bây giờ cái trái luce yadachi. So if you can talk about this slide. Okay, so I'm going to pretty much read off the slide on this one. This is what's considered a residence, right? Because for it to be a burglary, it has to either be a residence or a vehicle, or obviously there's businesses and some of the other stuff we talked about earlier that qualifies. So residence is an inhabited house, so that means people live there. A room within an inhabited house, an inhabited boat. So if you live on a boat, it's considered your residence. An inhabited floating home. So I would take that as those houseboats. An inhabited trailer. An inhabited portion of any kind of building. So pretty much if you live there, it's inhabited, it's a residence. An inhabited hotel or motel room. Inhabited means that someone uses the structure as a dwelling to live there. It doesn't mean that the person who lives there has to be home at the time of the burglary, because in that case, then we have a whole different type of crime. But a structure is not considered to be inhabited if the residents have moved out and don't intend to return, unless they left only because of the nature of the unless they left because of a natural disaster. Okay, I'm sorry, I was reading that wrong. So khi nó cho hai chia lúc chế nhau bây giờ cái trái là consider cha lúc chế do ý lúc chơi dù nhỏ là một tin hình nhau lúc chế nữa nè thì mua tin hình nhau lúc chế nữa là hai chia còn nó có residence đó để từ chúng mình nên là cho hai nhau bây giờ cái trái lúc đó chỉ do lúc structure chứ chỉ do ý lúc chế chỉ muốn tin nhau là do lúc chế chứ còn nó lúc residence do home là tàu đó do cái sau ý lúc home lấy luôn để lấy do residence hay là của nhau lúc chế nó và của cho sau lúc home nó chứ chọn có là lấy do tiến hành ở chế đó chọn có tiến hành nhau hậu chọn có nữa nè chọn có lo chọn nên là nhau bây giờ cái chạy lại hay chạy do ý lúc chế cho chế nhau bị cho lấy thế nhớ bị cho đây nè cho nên là do chế đó cho trailer là cho nên do chế đó cho chế nó là you mua thâu bài nè you nhớ tàu hộ cho nên là
ít cho tin này lời nhỏ thế á lời ô lời mất chân là ô lời chơi lấy bây giờ cái chơi lấy hay chơi nó là lúc chơi thế lấy món ăn đâu giờ lo mất cho hotel mất cho motel room thế á ít cho tin này là lời chơi cho motel room á lời chơi ô của lấy nhỏ nó của lấy thiện đi nó lúc không nói giờ của lúc chơi của lấy nhỏ nó này còn nó hay chơi bây giờ cái chơi lấy hay chơi do ít lúc chơi thế lấy habit để chơi hay chơi mua lấy từ nhỏ đó lấy từ lấy nhỏ hồ lúc chơi này thế lấy mua lấy từ là thì nông nghiệp nhỏ lúc chơi này lấy mua tiếng Anh lấy nhỏ lúc chơi này thế này thì chúng ta tiếng Anh lấy do lúc structure sao lấy những con gì hay chơi có structure chưa hay chơi giờ thôi lấy move vào nè thôi lấy kia từ bên lúc chơi này lấy lúc chơi này do lúc structure sao thế là giờ là chỉ mua lúc chơi tất cả là hồ lúc chơi này là do lúc structure thế này biết thật sao next slide giờ is burglary the same thing as breaking and entering like nó cho hay chế burglary giờ đã chỉ tiệt bây giờ hay tiệt là lấy đồ là trong lúc chơi ga hồ lúc chơi chế giờ đã chỉ tiệt lại biết thật sao nó so if you can talk about this a little bit Albert on this slide. Okay, and I'm sure my partner here already explained this, but we're going off of California Penal Code, so it might be different, and I'm sure it is different in other states, and I'm sure some of the viewers are chiming in from other states. So just keep that in mind. We're talking California. So in California, is burglary the same thing as breaking and entering? And no, it's not. Okay. California law doesn't require burglary. You don't have to break into the house for it to be considered a burglary. You can commit a burglary by entering a house, any structure, through an unlocked door, through a door. Again, it goes back to what I was talking about earlier with shoplifts. You can walk in there just like any other shopper, but it depends on your intent. So it says you can even commit a burglary by entering an open business. There does not need to be forced entry or trespassing for it to be a burglary. It says the exception to this rule is a vehicle. That would be a vehicle burglary is what we call them whenever you break into a vehicle. Those do have to be locked. So for you to get into for it to be considered a burglary related to a vehicle, it has to be a locked vehicle. However the suspect opens that or gets in, it doesn't really change the fact that it's a burglary, but it does have to be locked. If it was an unlocked vehicle, then it's just a vehicle theft. It's just a regular theft, as if somebody stole something from your yard or whatever. So those are the differences between breaking and entering and burglary here in California. Để con nó cho thả cho hai tia có burglary nó giờ thì yêu what so lấy cho hai tia là chỉ ní trong nhiều lúc trẻ con nó giờ là gà có lúc trẻ có chỉ số có lúc trẻ lo lăng gà hoặc có lúc từ có lúc có trong là có chỉ nhắc có lúc có tài nè lăng gà nè để con nó lấy sầu thế chỉnh sầu á con nó cho hai tia giờ thì lăng gà hoặc có lúc trẻ giờ là trong là chỉ mà con nó lấy giờ sầu con nó hai tia thôi là lò thế là mua lúc chỉ là nhẹ có chắc không là mua lúc chỉ là ở phía đó có lấy chậu khó burglary nó thế cho hai tia là chỉ còn là chỉ ní là trong nó chỉ là trong nó chỉ lâu thế còn là cho thả cho thôi là trong chế lấy dầu á thôi là trong yêu lúc chế yêu chịu sâu yêu lúc chế yêu chịu sâu thế lời lái tàu ga hồ gấu chế lái tàu trong gấu chế tàu gấu chế khi bây giờ thì trong khó tay lâu và do lời chỉ đã chỉ là khi gấu chế nữa để lái tàu lên đó giờ gấu chế chỉ số là chỉ do burglary còn là do ít khó theft lại còn là chỉ do burglary do khó lời ô tô lo cho nó còn là do khó felony á cho lời nhẹ xíu rồi do khó theft để còn là giờ chỉ xia cha cho bộ chỉ cho không lấy nhẹ nè để còn là do ít còn misdemeanor xíu để yêu chụp bao cho nó sẽ bị cái bao là show nhau bây giờ report bị cái bao là more document thế là bán này đi trả cái sự giờ cho burglary lấy bên một từ detective bây giờ từ detective tôi sai cho investigation nó
เลยอยากจะยอ burglary เลยหนึ่งมือตัวdetective Avalar เลยหนึ่งมาล้อใช้อยากจะยอ theft เลยหนึ่งล้อตัวกูเลยกูอยากตัวล้อใช้จะ theft แต่กูอยากตัวล้อใช้ไปบ่มัวบ่มัวเลยตัวปอแล้วบ่มัวดีเตย์แล้วก็จะเช็คก็จะเข้าใจแต่นะแต่เป็นมันใช้บนเชื้อตัวจะดีเตย์นั่นละมั่วจอบเอลซิสต์มันใช้ตัวอยู่ตัวละเนี่ยนี่จะคงแต่อยู่จุดเป้าใช้ยาละจิตเตียนะ所以要来我一看 burglary 可能要在嘅同你落好高路車，落高路車，落熱空咯，落我陪到高嚟可能看 burglary，你路車一開嘅路車走啊，路車要住手，要住手，你要開得，開得你主要係嘅要路車住手嘅，你跟住一開手啦，你搞高車當然佢就講你可能走得，你俾塔就看 next slide，你看 next slide 要。What does it mean to enter a structure? They try to nhau bây giờ cái trai lỡ hay đi chơi giờ thổi tên nên gạo có lúc chế là gạo ilu chế ilu structure bây giờ lấy bây giờ ta nó. So Albert, if you could just talk a little bit about the slide. Okay, so again, on this one, I'm going to read it right off the slide so I don't give you guys wrong definition. These definitions are really important, so I'll just read right off of it so I don't give you guys bad information. So to enter a structure, the most important element and legal definition of California burglary is that you enter the building or the structure. So that goes back to what we were talking about earlier. You have to actually enter it for it to be considered a burglary. Under the Penal Code 459, which is burglary, you are considered to have entered a structure if some part of your body or some object under your control penetrates the area inside the building's outer boundary. So that means if you use some kind of a tool or something to reach inside of a store to steal something, that's considered you entering. You're in control of that tool. Your body itself didn't enter, but you're in control of that tool. That tool did enter. That's considered entering a structure. So I'm going to continue reading off this as the outer boundary. The outer boundary of a small building includes the area inside the window screen, the attached balconies on the second or higher floor of the building that are designed to be entered only from the inside. This means that all the following defendants will be considered to have entered a structure under Penal Code 459, which is burglary. A woman who intends to steal property from inside of a house removes a screen from one of the house's windows, tries to open the window, but is caught by the neighbor first. That is an example of what I would consider attempted burglary. Somebody actually removing something to enter that structure. เลยเขาน่าจะถ่ายจะเขาจะคิดจะน่าเลยอยู่ชิวมีเลยจะ element นะเลยมั่วจะ element จะอยู่ชิวโตจะน่าเลยแต่จะอยู่โชว์เขา PC 459เขา burglary section นะเลยเขาน่าให้จะถอดเลยย้อนก้าวก็รู้เชื่อเราเลยย้อนก้าวก็รู้ตาลาเราเลยวันเดียวจุงก้าเลยจะคิดจะเลยให้นึกดูให้จะchỉ hay chỉ lo hồ sứ, giờ chỉ xài cái tờ bài hồ lô, giờ chỉ lú xài tiền mua hồ, bây giờ khi lú khỏi trái nữa chỉ xài tiền mua ná, là nhẹ không ná, còn là sầu đó, còn nói hay mấy hay giờ lú chỉ bây giờ lú chỉ đi cho tiền cho tờ, thế lú chỉ là hồ lú chỉ nữa ná, lấy sầu hả? Little 係只可能啲咩個 element 係只就係啲個 example 嗱，所以係只每度能夠你不知道不要你或你去不知道你攞你可你有攞你空嚟你攞冇路個帶你ขี้นะ就你冇路個帶ขี้即係你用家好路個帶你用ใส่กระเตอ攞ตี攞你都งาจิตา攞你都งามิจิ嚟即係每度ปอ你วันนึงใช้你แค่นะเลยเล็กโสดแล้วเราให้คนนั้น example ยังให้เดียนี่รอลูกเขาใจรอนี่ปอจะคงนี่ใส่เงี้ยนะนี่ขี้ลูกเขาใจเนอนี่muốnใส่เตะรอเขาเลยโสให้เดียนี่ใส่เตะรอเขานี่ต้องรอเขารู้เจรอนี่เล็กโสให้เดียเขานั้นยังเขา burglary เขานั้นชี้ให้เขาแตะฟ้ายังถนนนี่น้องเลย
bây giờ chụp bao khó difference bây giờ khó difference because giờ chỉ là burglary này còn nó khó chậu lọ nè khó chậu lọ hay thì giờ khó felony crime bây giờ thầu chỉ hay thì lấy đầu lọ họ có chế lấy đầu chế lấy tay lọ họ có chế là lấy sai cái đầu lọ có chế là lấy đầu lấy chế đầu lọ kia họ có chế nè để họ nó chỉ khó theft họ nó khó theft để giờ chỉ xét cha khó chụp bộ chỉ cho nó hay thì là nhận tàu nè để họ nó khó misdemeanor rồi bây giờ chụp bao giờ bị sai giờ lời nhỏ đồ rong ấy giờ muốn gì cho không cho bị backyard đó ấy là tôi nhiều gì cho không như bị backyard họ nó chỉ khó burglary họ nó giờ khó misdemeanor theft so unless you chụp bỏ tới chỉ cho xét chân để lấy bên mà của ít khó là hay giờ grand theft họ nó lấy giờ họ ấy sổ lọ nè để bé chụp bao để thầu bé hụt tàn lo tới ba tờ bé giờ lo lấy giờ rồi giờ tàn lo là tôi đang đi thả xe tên này nào nếu bỏ bài hỗ trợ lo nếu ô lấy giờ sẽ bé tên nó giờ question ra lần đầu bây giờ sẽ bé tên bao giờ xe là ô sổ lấy giờ này cái sự sổ là ô sổ lo để bé cho detectives bé mà là xe bé ba ở trong này thì họ nói bây giờ thầu sổ lọ lấy giờ họ bé sai hàng á bây giờ họ bé lấy mua bé cho xe hở là ba này thôi mà lấy bé take a break lấy bé mà đặt cái lọ lấy bé take a break lấy bé đặt cái lọ thật ít họ different penal code section so có penal code section giờ có PC 466 cho burglary tools so có nói cho tools là chỉ là trong những chế tên này nè lấy bé take a break lấy bé đặt cái lọ. While chain stores are struggling to replenish their stock and canceling customer orders, Ventura TV and Appliances, the Central Valley's trusted local choice since 1951, is fully stocked and open for your essential needs. Whether you're in need of food storage and cooking appliances, washers or dryers that sanitize your clothes, or electronics for your entertainment, we've got you covered. With over $3 million of inventory in our 2 huge local warehouses, you can avoid the long lines, empty shelves, and disappointment of delayed deliveries when you shop with us. Get what you need when you need it at our clean, sanitized store or online from the safety of your home at VenturaTV.com. Our sales reps are ready to take your order via chat, text, or by phone at 559-436-6388. With our new expanded delivery schedules, getting your product delivered and installed has never been easier. So let our family help yours during this time of crisis and shop with confidence at Ventura TV, Electronics and Appliances. We're here to help. Lúc company di rong tới chờ, giờ bé hành mong lúc company nhỏ đầu xóa tới China. Tôi chỉ dối trong lúc company nó, cô giờ bé tuần sai mong của movie nhỏ đầu xóa tới, lúc bé cô hùa lên lì. Bé cho tuần sai cho nên muốn gì tới chờ, cô giờ cho nên tao bỏ nhỏ cho hậu lên lì cho movie. Bé giờ cho nên muốn gì xóa tới, xử lý Beijing, Great Wall, Sichuan, Quảng Châu, Quảng Xi, Long Leng, Kunming, Yunnan, Patala, đây liên đến chùa. Một sai mong cô tế cô chờ, mong tế dù gì, mong luôn nên thông lời nhỏ đầu xóa tế. Bé cho tàu này mù, số xe khỏi chờ. Tàu cá đó, giờ này cho trường xã một trâu lực tới chờ. Bé trường cho tàu này mù, nhà là tới chờ. Xử lý, Sapa, Hà Long Bay, Hà Nội, Ho Chi Minh City. Rong xía tỏ giải sẽ đã tùm cùng bé. Mua kế dư xía, xua nông, mù xua mò. Giờ lên từ Sapa tùm về, giờ lý giả. Hù trâu, chí bê xuân, xà ý giả. Chí xuân chua, thia, trâu chí ý, blau ọp lau. Xà xuân gì. Tu email của giờ, mong xua tế @hotmail.com. Trong hiện tại các tổ tuần gì này nó nói thiệt của hiện chỉ là lý do là mong insurance agency để được khi tàu phụ thuộc thế cho bồi cho là để một life insurance đâu này tôi lâu tôi hùa hôn thiệt thiệt tôi mua mỏ một đầu tôi chỉ mua mỏ lì chỉ ta tới với một insurance không mỏ thiệt insurance này cho chế rồi này để vào để chế hôn thiệt thiệt chỉ hai lúc chế này yếu là hai lúc chế này sau chỉ ta tới với một insurance đâu này cho khử hôn thiệt một woman's comp theo mua insurance đâu này cho go thiệt nên lưu motorcycle ít trả nên họ cho nên nhẹ chạy chỉ đang tới với một lựa chọn insurance thì chỉ thâu xe để nguyên chỉ là lý giá của bao tàu hay tiền
hòn thì life insurance thì nhà insurance tư nhưng nhà hay tiền của chúng tôi thì sẽ trong chúng mà lý do thôi sẽ để hữu cú mình chỉ là lý trả từ chi tua bé y bé cho gì đó của mình phá nè. Alright, trong share bây giờ là sĩ thả đua, lấy bây là national tôi thả cho bây giờ cái chạy, lấy bây thả cho PC 466, lấy PC 466, nhau California nó mỗi cái chạy hay gì, do dùng cho burglary tools bây giờ, cho burglary tools bây giờ cho không như là sĩ lo, cho không cho nó, do như là sĩ cho screwdrivers ra, sĩ cho tools only nó lấy, họ nó do họ thầu đấy, do từ dùng mỗi cho không nó để you lấy một lúc kế sa hay là you là trong chế you là or họ burglar lấy họ nói có kế sầu đấy lấy for example lấy cho tools cho crowbars cho slim shim cho screwdrivers cho pliers thế này nè lấy bị sai thì mua ít tu thế nên làตัวไปก็เจอเลยตัวđể cho chống tuเลยตัวโซ่ก็เจตัวใช้ก็เจเลยตัวย้ำไปก็เขาต้องก็เขาได้เลยในหูตาล้อนะไปอ่ะในหูตาล้อเลยไปตัวเด็กเลยจีมัวเลยจีมัวany business ย้ำก็เจนะไปอ่ะก็เจอเลยตัวโซ่ก็เจแต่นะเป็นอะไรถ่ายเลยไปเชียร์ตัวจะทัวร์จนเลยนะแต่เลยจังให้เจ้าโอ้กูเลยยอรอกูเลยมั่วเขาเกษาลnhiệt không na, lấy về charge đâu họ section đó họ PC 466 đó họ làm gì họ số lọ đó họ số lọ hay thì lấy mua họ kế xa là trong cái chuyện đó chưa hay thì bé lần đầu lấy thả bé là đầu lấy bây giờ bé là đầu lấy để số đó thì giờ lần qua cho không cho nó để detect avalanche giờ thả cho nó để yeah so if you can just brush up a little bit on this Albert on PC 466. Okay, so like I'm sure my partner probably just mentioned, I'm not sure if he did or not, but kind of a side note, a lot of times people get frustrated with us investigators or even patrol officers when we ask a lot of questions. Sometimes I get people, victims, they're obviously, they're having a bad day already because somebody burglarized their vehicle or their house or whatever the case may be. And here we show up and we're asking all these questions that to the average person they seem irrelevant. Okay, and this is a perfect example of why we ask so many questions. Okay, possession of burglary tools, PC 466, California Penal Code. Burglary tools. So something as simple as a crowbar. Okay, a crowbar itself is not illegal, and it's not illegal to possess a crowbar, right? I mean, I have a crowbar in my car right now, not illegal. Most of you, have owned a crowbar. Not a lot of people own Slim Jims, to unlock your vehicle in case your keys get lost in there or whatever the case may be. Screwdrivers, pliers, everyday tools. Okay, everyday tools are not illegal to possess, unless you possess those with the intent to commit a burglary. Now they're considered burglary tools, and that's kind of why we ask so many questions because when we show up to a scene. Especially a burglary scene, because that's burglaries are my specialty. When I show up to a scene, I'm going to ask these questions. If some of these tools were left behind, if I contact a possible suspect, somebody who's in the area, and they have all these tools in their backpack, that automatically in my head I'm thinking, okay, burglary tools. But I can't arrest this person. I can't charge them with it just because I assume that this person is using them to commit burglaries. So therefore. We're going to look at the damage to, for example, vehicle door. Was it pried open? Was the glass broken? Just from our training and experience, does it look like it was a hammer that was used? Maybe a crowbar. Maybe if it was a clean open, and the victim is adamant that their vehicle was locked, but there is almost no damage to the door. Maybe a Slim Jim. Usually when I run across somebody at 2 o'clock in the morning running around with a Slim Jim in their backpack, that usually that's a red flag for us. Again, that doesn't mean that they're guilty of anything. It's just kind of an investigative tool for us. So
And that's just kind of my definition of burglary tools. So burglary tools can be anything, everyday tools, but we have to be able to prove that the intent was there to use those to commit this burglary. And a lot of times we need your help. We witnesses. What was he doing with the hammer? What was he doing with the screwdriver? That's why it's important for us when we write our reports. We document so much, and therefore we get used to asking a lot of questions. And going back to victims' frustration with us is, why is he asking so many questions? Why isn't he out looking for this guy? Well, we have to put all this together. We have to know, okay, well, when I contact this guy, if you tell me that you saw a hammer in his hand when he was walking around, I can connect that to being a burglary tool. If something broke this glass, I can assume, okay, maybe he used this hammer. Therefore, I can proceed with that charge. Thì cho người detective learn hai khó nói có cái chạy bé xía có mua có cái chạy PC 466 nó hay thì lấy chậu thế lấy chậu hay thì thử ga cho khổng là trong chế thế này lấy giờ vấn đề tới từ ít lấy là trong cái chế lấy mua cho khổng trong này nó là lấy mua cho khổng lấy xí là trong cái chế lấy chậu họ nói thế họ nói ít khó bây giờ cho đó họ PC 459 họ là trong cái chế thế rồi mua có charge là trong cái chế thế một cái charge là lớn một cái khung trong nó thế nên đâu giờ phải là cho từ thầu lập bài về xả lại họ nói họ từ sản nữ là sai hay thì cái chỗ họ nó thế cái trái lại thì cái ngắt cho cái khung trong này nó là trong chế nè lấy for pay giờ detective phải lại là sai sẽ làผมmua lúc chỉ là trong lúc chế nèผมmua lúc chỉ là nhẹ cho khung trong này là phải chịu bây giờ chịu là chauffeur phơi là sai trong thế là sai trong thì giờ tôi biết là hay thì biết bao giờ tự tin này là trong cái chế thế tự tin này chỉ một cái không trong nó lại biết bao hay thì là về mua lưu họ phiền là trong cái chế lại biết charge cho họ section họ PC 466 lại the stop here the next slide so we can go to the next slide and talk about trespass a little bit so họ trespass họ nó giờ họ cáiตัวนี้bao thế họ nói hay thì giờ thằng mua ít tu lo bên này chế na ít tu này cho chờ là tua là tiền đi lo sâu như chế là nhon chế này có chế nhon này có lưu yard là nhon phải có lưu backyard là họ nói lấy thầu thế lấy giờ chụp bao hay thì giờ mua ít tu cái chụp bao na lấy giờ chụp hồ talo bên mà tua bây giờ talo mà tua đó tự tin là thả tua này thả chế ở nhà tự tin là tua na lấy tự tin lấy thầu cho trespass là giờ không misdemeanor crime họ nó chụp ba yêu đó là chỉ đó là trong yêu chế nè yêu bảo họจะbây giờ họ chỉ đó bỏ tự tin này nó đua ở trong họ đó là nhiệt khổng lồ là cao yêu lúc chế là trong yêu lúc chế là yêu chụp hút tao lo để yêu chụp hút bé béตัวđó tin này ta để thôi mỗi tu trespass yêu tu tin này ấy nên chỉ đó mỗi họ permission bây giờ nên chỉ đó cái chỉ đó kiến nên law để có lúc chế law này có họ property để thôi có saoตอนนี้ไปนะเอ็นจิกาไปเลยโชว์ให้เจอเลยลอนช์โตนะเลยลอนช์โตเขาก็รู้ก็ขอเชิญก็ย้อนแต่นะ so if you can just talk about a little bit about trespass Albert So trespass, I'm actually glad this slide is here. What I deal with a lot is victims who a lot of times won't even call police to report a crime because they're not sure if something was stolen from their property. And I can't stress enough how much I urge you guys to call us and make a report every time. The reason being is, at least here in Fresno PD, everything is prioritized, okay, by crime. And also, whenever it hits my desk, a report, it gets obviously the attention it deserves. But a lot of times, if people don't report it, we won't know about it. So a lot of times, by the time we get somebody reporting a burglary or a trespass, it'll be the 10th incident, and by this time they're frustrated. They're mad at us. They're mad at the community for not doing anything about it, and it makes my job harder because I'm having to kind of take 2 steps back just to try to help, and that's ultimately my goal is to try to help, try to solve this case. But it just makes it that much harder when people wait to report things, until it's become too much to handle,
or whatever the case may be. So that being said, trespass. And again, I'm going to read off the slideshow because I want to make sure that I give you guys a proper definition. So Penal Code 602, California Penal Code, that's trespass. It's defined as entering another person's property without the right to do so. So pretty simple, right? What most of us think of trespass. But it gets a little stickier than that. So although it would seem that anytime you commit burglary, you automatically commit a trespass. And that's not necessarily the case. So trespass focuses whether the other person has consented to your presence on his or her property. California law, on the other hand, focuses on your state of mind. So if you intend to commit a felony or a theft when you enter the person's property, it doesn't matter whether you committed a trespass or not, it's still a burglary. So they don't have to be coupled together. And that's, a lot of times people will tell me, hey, I didn't call you guys because it's just simple trespass and nothing's going to happen. Well, a trespass is still a crime. Trespass can be filed as a felony if it's aggravated trespass under California Penal Code 601 PC. If you enter their property within 30 days of making a threat against the safety of its owner or occupants. So there are some cases where a trespass, which a lot of people will say, it's nothing, this guy's, this person just trespassed on my property, and it's nothing. Well, it could be a felony. It could be something, again, coupled with other things that are going on. And that goes back to what I said earlier about us asking a bunch of questions. Usually it's for a reason. A lot of these elements that we have to meet, they kind of branch off into other things. And the majority of the people that obviously aren't in law enforcement sometimes aren't going to understand why that matters. But this is a perfect example. If within the last 30 days this person has made a threat towards your safety, and now he's committing a simple trespass, which would have been an infraction or a misdemeanor, now it's a felony. So trespass is usually a misdemeanor and sometimes even an infraction, and that goes back to what I just said. Yeah, 可能有一个正经的，有就包括呢，係啲有就八倍的，八倍就當落係啲，因為一個就賺呢有就好倍倍的包，你包估計老闆呢係啲，你有每都是收個錢的呢，收個路車，收個路打啦，你可能有就好打落啊，好打落嘛有一個正經，所以啲包，又係啲你將個車嚟俾。They more record na more record yeah to ne who to call trespass na they call record idea oh to tin na nu be don nu be deal na nu ya kho cha na do na be pok tin na to not de jong ni ya to a lo chong lu che na tâm tin pon ni tia na che ya to tin ni ya to a lo trespass do they call trespass na they ya kho cho ke cha da they ya kho che they ya la chi mo do nên cho giờ là to của chân này giờ là to thế này là chỗ của nó này biết thật cho next slide so we can go to the next slide. Okay, để ta sẽ biết thật cho cái burglary prevention tips. Họ nói chỉ cái là ban này là tí tay này tụi keng để detective Albert thật cho họ nó. So we can talk about just some of the prevention tips, Albert, so we can help with just preventing and deterring burglaries. Okay, so prevention tips, and this is what I usually tell family and friends. Most of us grew up in different cultures, different neighborhoods. Some of us are used to leaving our doors unlocked. Maybe I know a lot of elderly folks tend to not lock their vehicles. I know in my own family, sometimes it just doesn't happen for whatever reason, be it experience or they've just been fortunate enough to never been victims of a burglary, so they don't feel the need to lock their vehicles. It's easier not to lock your vehicles. But that's a lot of times vehicle burglaries, specifically vehicle burglaries, are a crime of opportunity. We get a lot of suspects just walking the neighborhoods, pulling on door handles. And what they're looking for is that one victim who didn't lock their car. These are usually the guys that are out to make a quick dollar. Usually it's to support their drug habit. Unfortunately, we have a lot of that in every community. Those people walk around, and most of us that have the Ring cameras or whatever the case may be on our houses,
we'll see that. That's what we'll see. We'll see a random person walk up to your car, pull on the door handle. And what that is, again, and that goes back to crime opportunity. They're targeting those people that didn't lock their cars. So please, lock your vehicles. A lot of times that will prevent most vehicle burglaries. Another thing is, sometimes when they do actually break your glass or use a Slim Jim or pry your door open, what it is because they saw something in your vehicle that they liked. I get reports sometimes, somebody will say, yeah, my $6,000 laptop was left on my passenger seat and I can't believe somebody broke in and took it. Or my purse was right there with $3,000 in it. Or my super expensive phone. And as bad as I feel for these people sometimes, sometimes I feel like telling them, like, are you serious? Why would you leave something like that in your vehicle? But that goes back to me from my training experience. To me, it doesn't make sense for somebody to do that. To the average person, why wouldn't you, right? I mean, it's your vehicle. It should be a safe spot. Well, unfortunately, it's the way it is nowadays. We simply cannot leave things like that. If you can help it, please do not leave anything important, anything that's expensive, anything that's going to attract someone to your vehicle to try to break in. Okay, just bare minimum in there. Again, I said, usually it's those people that leave their purses on their seat. Somebody walks by, sees that, they're going to be tempted to get in there. Same thing with houses. Just lock your house. If you can leave your lights on, leave your lights on. Back gates, lock your gates. A lot of people tend to leave their side doors unlocked that lead from the gate into the garage. I know I do it sometimes. Lock those. A lot of times, that's where people get into your garage. Once they're in your garage, they have access to a lot of other things. So, again, vehicles, please lock them. Don't leave anything important in there, especially money, because that's what attracts a lot of people. Money, purses, wallets, houses are pretty self-explanatory, common sense. Lock them. If you're going to be gone for a long time, make sure you let a neighbor know, hey, I'm going to be gone for a long time. If there's anybody kind of snooping around my house, just call the police. Do not be afraid to call the police. If it's the middle of the night, you hear a weird noise, you think somebody's breaking into your house, or you think somebody's in your garage or in your vehicle, call the police, please. I don't want people going out there trying to figure it out on their own and putting themselves in danger. It's not worth it. At the end of the day, it's property. It's not worth anybody's life. But please do call us, because we're out there all the time. If you call us, we will show up. And also another thing that a lot of us don't really pay a lot of attention to, and usually it's involving our kids, social media. Okay, we go on vacation, we go out of town for the weekend, whatever the case may be. Our kids have a lot of friends, and they're going to post on their, on my way to Hawaii for the weekend with my parents, or whatever the case may be, or they'll post a photo. We all do it, right? Now, whoever you have as friends, usually most adults, the friends they have on social media are actual friends who are more than likely not going to break into your house. But that, you never know. But kids, they like to have 200-300 friends on social media, so they'll friend random people sometimes, and that's for a whole nother segment. But if you get a chance, please check your kids' social media accounts and make sure who they have as friends are actual friends, people that they've actually met in person and they trust. Because of stuff like this, you post a photo, you tag yourself in some other state or something, they're going to know, hey, this guy's out of town for a good day, he's not going to be back anytime soon, free range to his house. So if you can avoid that, coupled with if you have neighbors that you trust and you can talk to them and say, hey, you know what, I'm going to be out of town, please keep an eye on my house. Those are all good prevention methods, leaving the lights on, stuff like that. So help us help you. A lot of times I feel bad because, somebody will be gone on this vacation and their vacation gets ruined. Halfway through, they'll get a call from the alarm company. Hey, somebody just broke into your house. This and that happened. When I sit down and I talk to the victims, I'll say, well, do you have any idea who might have done this? And they'll say, I don't know. Anybody could have known. I posted photos on Facebook about, me being out of town or something. So that's all fine and dandy. Usually what I suggest, and it's just a suggestion, it's what I personally do most of the time. If we're out of town or whatever, you wait till you get back so you can post your photos, or so your family and friends can see, how much fun you had or whatever. But don't set yourself up to be burglarized. Yeah, they detect our nữa hay giờ thế hay tiệt, you chỉ số you lúc chế thế so you the chain nó, cái cái line nó mà nó chỉ sa
the le nhon nhon à le sa the yêu nhị sư hay thì những cái số le yêu nhị to le lăng cả nên nó chế le cho lấy le bao là sau này cho chế đó bao sau này cho chế sau này chế le là một khi chế này bao một số nè le ý khó number ý là yêu chữ số yêu lúc chế đó số cho khó đại đó số yêu lúc chế yêu chữ ở đây nó là yêu đây ba tôi yêu đây khen đó yêu chữ ở đây nhiều ở yêu nhị to cho lấy nè nhiều yêu nhị to le le ý con gì le do họ kể bên một cho Facebook đó cho social media nó bây giờ để một cho Facebook đó social media lại bên thằng bên bài bè bên mua silo bên mua vacation bên mua bên chỉ nhau bên chơi nào bây giờ để bên thay cho đó nào bên cho lại mua cho lấy lỡ sai đó lỡ sai cho ô tự tin là nên chỉ nhau chơi nè lỡ bao chơi chỉ nhau chơi là nhiều chịu tiếng phát đó nhiều chịu tiếng phát hay thì lấy cho social media đó mua tin nên lỡ sai tao nè từ tiếng từ là sẽ tao mua like là để chỉ cho social media nó thế để giờ là bao giờ cái nhỏ câu chuyện nhỏ có từ thế là bao giờ cái từ đó để cái chuyện chơi thế cái mùa vacation là cái mùa sò đó để bây giờ bỏ giờ là tôi trong những chơi thế thì giờ chịu chính phát cho họ nó thế để cái con gì hay để chạy đạp vào này chờ cho món này cho không món nung gì cho họ chơi thế nào nè này cho purse này cho sợ tông lâu này cho nhẹ thế nào để mà cho họ lại thằng lấy bỏ lấy xa trong á từ là bỏ này cho purse bỏ này cho nó lại họ này giờ họ lấy lon trong nữa lấy yêu chịu chính phát cho họ nói chứ giờ yêu mua luôn ha là yêu mua là chỉ mua nông gì nè lấy yêu chịu ngon nó yêu lo muốn cho bị chế lấy yêu cho bị chế lấy yêu chịu sâu yêu chế nè rồi chế mua cái từ trong ấy lỡ để chỉ bỏ họ nào nè, cái gì đó bỏ cho trong lấy bỏ cho như lú trên đó mua cùng mua nông nghiệp này lỡ vô trong đó, thế giờ họ ý dạng gồm đó lúc trên đó lúc trên giờ lỡ bỏ cho những mua cùng nông đâu, những mua cho cùng mua nông nghiệp nó nè, những mua cho TV lo, những mua cho cùng cho trong này như tôi những gì đó, thì giờ chịu mua cho họ chơi từ do thế như chúng mua dạy từ trong thế cho nên nhớ phải kể là đi bỏ nè nhưng là bỏ nó lại là lấy sự là trong chuyện á là bây giờ chuyện chính phát cho họ nó thế lấy con gì lại giờ bây giờ tính giờ cho tính từ trong thế giờ tính nhớ phải như thế nè giờ cho giờ bỏ kỹ tao thế rồi giờ là trong chuyện gì bỏ tao thế giờ là trong những lúc chơi giờ mua cho tính nó lại giờ bỏ lại từ lấy bỏ cho chơi mua tính là nó đó còn nếu lên chạy thế cái lên chạy giờ ít phải bỏ lại nè vì là thời bỏ lại để một cái lên chạy thế là chỉ cho sao là trong thế vì giờ chỉ muốn cho nó là setup thế cái con gì là giờ cho cameras bây giờ này mua cameras này là cho camera nhớ về này chế họ nói giờ họ chế ba bé đó giờ này cho cameras này giờ là cho này lúc chế cho này chế này họ nói giờ họ chế bé ba tuần này giờ bé là sai do video cho shape bỏ cho lại nó là trong này cha shape bên trên bắt đầu kể là ba này cha rồi cho bên trên tàu cho lại nó bé bỏ cho là trong cha này bé mất cho information cho bài tự tàu bé cho tao lo là bây giờ tụi lại nó trong này nó đến này cha lúc chơi cho nó này chịu chính pháp thế này chịu bỏ cho tụi lại nó như only nó là trong chơi trong nó trong này nó để họ này có kể bé ba này thế để bé thổi bé bao để bé giờ bé cho tăng luôn là bao đó thì này chịu cho nó là ba tỷ thay từ kinh tế vì ít con gì là yêu chịu hóa để trong cái đại trà bọn này giờ do bị sai cái nhát chế cái nói họ thật ra bây giờ nhớ đồ rong là trong con nữ là hồ câu lúc chế na để có từ hu tăng lo bị từ tua ba giờ ít họ cái chỉ bảo từ tiền là nên chỉ một cái mình thế còn này bây giờ biết họ hỗ trợ tua ba này nè tua ba này thế tua sau sẽ bây giờ từ tiền giờ chỉ từ tiền để lấy chỉ cái mình lo thế họ nói để bây giờ đầu rồi bây giờ thì tiếng Anh là sẽ mua lúc từ là trong là chế là mua từ là trong là chế lên hỏi họ sẽ trả á để là hôn toa để họ nói nên giờ chủ hoa nên chủ hoa bây giờ toa ba tuần này giờ này bỏ kia đó nên có mà nên chủ chính phát thế cho mù đó từ lại nó thả cho mù đó từ lại nó xin đầu cái bây giờ từ lại nó mua bỏ là nó mua tiền là因为từ lại nó đã có xin đầu để
ก็ตรงมอเลยเบชสามคนเดียวยังก็บอกตัวไลน์นอเลยหูไปตัวไปมาตัวไลน์นอท่าตัวไลน์นอตัวเด็กตัวไลน์นอนะในที่จีตรงมอเลยในที่จีหมดได้เหมือนดอนนี่นะเลยโอเคไปถัดจาก next slide Going back to what we were just talking about, not sure what Detective Yang was saying right now, but yeah, and that's what I forgot to mention is the camera. So if my partner here already mentioned it, but if not, cameras are really important, not only to help me help you guys, but to prevent the burglary in the first place. A lot of times, again, it's these bad guys. It's a crime of opportunity, right? So they're walking down the street and they're looking at houses, or even to prevent a vehicle burglary. They look up, at your house and they see a camera. They're probably going to walk right by. Not all the time, because lately, for whatever reason, people are just ignoring the cameras. But it does help. It does help. And if for some reason it doesn't prevent the crime, it'll help me. It'll help me or Detective Yang here when we do get the case. Because that's usually the first thing I look at. I say, well, is there video? Because that's a lot of times it's going to be a stranger that did this. So the only lead we're going to have is this video. And we have certain ways to bring that video up and to show it to the community to try to get some leads on that. So video is very important. Familiarize yourself with your system too. A lot of times I'll call a victim and I'll see they have video cameras and I'll say, hey, can I get that video? I don't know how to use it. Never used it. Wouldn't even know where to start. Really common, so don't feel bad if that's you. It's common. Try to familiarize yourself with it. If not, it's not the end of the world. I have a lot of experience in it, so does Detective Yang. Like I said, whenever we investigate these types of cases, just through our training experience, we're able to get into most of these systems. But it usually helps if I can call the victim and they can just email me the video right away, and I can put that information out. The sooner the better. Yeah, they detective like bây giờ có chỉnh chén cho nên một chỗ video camera nó bây giờ nên một chỗ video camera nhớ bên này chỉ để con nó nhớ khó trong cái bát của hai thì bắt đầu yêu thì bé bao giờ lại nó trong cái nó thì tụi bé bao giờ trong cái lại bên đây tao lại dùng gì mình chỉ nó để con nó nhớ khó này yêu chụp bao cho thế này chụp giờ này ô tô là chụp cái camera nó thế này chụp bao xí thế cái này chụp bao xí là ô nhớ tụi bé giờ bé muốn chụp cái video nó là sai nè này chụp bao xí thế giờ bé này cái video nó này make copy giờ này sa through email tụi bé là này sa tụi bé thế lấy okay we're gonna talk about the next slide. The next slide is about other precautions you can take, so just other tips of just prevention. So hôm nay họ cho mua cho cái là bán này đồ chứ, so nên cho mua này cho khi cho họ nhớ gì này họ trong nhớ gì này cho họ trong thế nhớ này cho mailbox thế này bây giờ nó cho gì nữa, giờ cho gì nữa, giờ lấy là bao chỉ thế là bao là sai để chờ nữa nè, này chịu sai này cho không ai mua nung gì thế. Một này cho không nung cái này chịu mua cho information đó, mua cho information, so thôi lên này cho không đó nè, bây giờ ba chỉ tao thế, giờ nếu mà cho serial number lại còn nó có khó dùng cân gõ, còn nó giờ nếu mà có serial number, bây mù để cho tao là chỉ để tin này nói là mua cho không ai chỉ là cho, bây giờ sẽ cho serial number lại bây một cho bây system á, bây cho bây system hay chưa, khó không nó dễ khó là nhiều tao từ serial number nó trong này nó để tập bé một con nào lại bé là sẽ tụi nó họ report là nó dễ khó ba bé đó để nên nó chỉ là有主导的有主导有路chế là để dễ khó lấy bỏ lấy nhiều là trong chế thì thầu路chế khi nhiều thế trong cuộc chúng ta nhau路chế là bây giờ有我好有mấy cho nhỏ chế thế này là dễ khó lấy bỏ giờ một tiếng này nhau路chế là một tiếng này nhau hậu nè để là chỉ cho sao là trong chế trong là thế lớn gầu chỉ trong thế cái con gì lấy giờ từ có mấy từ neighbor lấy bao cái từ neighbor á bao cái từ neighbor sẽ theo trong đó này rồi nếu thế bắt tôi có giờ tôi có từ đó lấy giờ từ trong cái chế lấy thế thằng lấy bỏ thế á để họ này giờ khó trong thế yeah so cái con gì lấy giờ set up này khó burglar alarm system họ nó chỉ giờ nên mua giờ nên ô tô để là ô cho security system nó là bán này trong cái ADT cho security system nó bán này giờ bán này giờ là trong cái chế để lúc security system nó là tôi hút tán lộ á để thằng nó hút tán lộ bây giờ tôi sai á nên tôi chỉ nên hút là lúc security alarm nó
đó hú bé giờ mỗi lít là trong cái chuyện á để bé to. Okay, so I pretty much covered this, Albert. So we can just kind of I'll just rapid pace through all this. So ít con gì là do bé khó vehicle burglary tips, còn nó chỉ do dùng của cái detective là ta cho hay là怎么cho nên cho chế怎么cho cùng muốn người cho hậu muốn cho chế muốn sâu怎么nên cho khi cho chế thế muốn cho họ đại cơ nên chủ怎么cho personal information nên cho credit card muốn cho social security tức là cho nên chế na nên cho họ lấy nhẹ nhẹ cho nó thế là nhẹ cho đỡ để cho một xí thế cho một nó tôi nhẹ nên cho bank information lo tôi identity theft lo nó đâu ya nên cho chuyện phát cho nó thế nên chủ sau này cho chế怎么nên cho cùng nên cho còn muốn người cho họ lúc chế kia nè giờ nên cái cùng nông người nên chuyện cái nó nên là họ cái này nên chủ muốn cho nên chọn cái hiện cho nên chọn cái để chỉ bỏ cho để biết thật cho next slide. Okay, so next slide giờ biết họ daily crime view. So họ nói chỉ thả cho biết cho crime trend nhau Southeast Fresno. So giờ cái nhau Southeast Fresno này họ nói giờ họ là sai biết cho data of the last 28 days. So the last 28 days in Southeast Fresno, họ nói giờ họ biết bỏ hay cho là trong chế là trong chế nhất cùng ở phía tên nó biết bỏ họ ăn đâu nhau họ cho chơi nó. So họ cho béo mỏ nó bây giờ cho béo mỏ thế cho cedar nó biết bỏ hay lấy mua cho chế là mà trong lần đầu lấy giờ mua cho nhau chế họ chơi nó lấy này chụp bao hay này chụp số này chế nữa này chụp chính ba số này chế mua lấy là chụp trong chế để họ nó tức chỉ là in thì giờ nên có gì nữa sư biết tao mua li giờ ERP blow chỉ đồ xa khó để xa khó là trong chế đó lấy giờ nên nhớ chế họ chơi nó họ béo mặn thế họ cedar họ chơi nó lấy này chụp chính ba này chụp này chụp tí thay này tôi khen món này chế số nữa món này chế số. Then we can go to the next slide. Okay, lấy họ nó giờ biết họ là trong chế. So họ là trong chế họ nên có gì nữa nó biết bỏ hay cho họ chơi McKinley thế cho Willow nó bây giờ McKinley thế Willow thế cho Peach đó giờ họ biết bỏ là trong chế là đâu thế họ lúc có gì nữa nó Molly blow họ là trong là yêu chuyện tiếng ba giờ yêu nhớ họ chơi nó là giờ muốn chơi chính dễ nhớ họ chơi nó là mua cái ti mua phong yêu nhớ họ chơi nó là yêu chữ số yêu lúc chế để yêu chữ tiếng ba cho để yêu lúc chế nhớ họ chơi chữ trống được để yêu chữ bao giờ yêu chế nhớ họ từ để cho mỗi yêu cùng muốn người cho chế tên nó nè để yêu chữ tiếng ba rồi cho ai nhớ họ chơi nó họ mình khen lý tới Willow tới mình khen lý tới Peach rồi yêu chữ tiếng ba tới yêu chữ thì thay yêu lúc chế rồi lấy tới chữ trong yêu lúc chế. Okay, lấy bé khó xử hơi yếu là sau thế này, tại sao nó bé mua này khó xử hơi là nông bé questions á, lấy giờ này một questions cho burglary, cho vehicle burglary lấy này hữu tàu bé mà té này cho questions này của thế detective Avalar ứng mà là té này cho questions á, giờ này một questions cho burglary lâu cho you tí thay you khen đi chào lo, ya tí thay you khen cho trong chế một question họ tên là you who tua, để you who mong USA TV, sẽ là một từ drop out từ number tua, sẽ là bỏ. Lấy plan nó lấy cho từ number lấy, bây giờ nó nè, one day nên who tua lấy, ya bây who cho từ number 9 lấy bây giờ mua họ cho nó giờ họ make way for the good họ nói giờ là ba yêu bút cho nữa là ba yêu bút cho lấy họ nói mong USA là ba wa để ilu bảo nó giờ ít bộ đồ này á để cho là chỉ mua là bự chỉ trong bự nè để bự chỉ trong bự lấy họ nói giờ họ cho là ba yêu từ yêu bự từ trong nè để yêu là ba cho bự chỉ trong bây giờ. Gonna sleep like a baby. Họ phải như từ number 9 call lấy bé một con trong đó sẽ bé bắt cho number 9 okay lấy tại sao lấy cho từ number này từ number giờ chỉ cho
chua o blow chua đầu sống nữa lấy này hu tu so tông nữa lấy giờ này hu lấy bé mà lo tên này cho questions rồi lấy giờ bé o questions rồi bé lo thả cho burglary tới cho vehicle burglary lấy tới cho bé khó topic luôn nó nè lấy bé mà này khó ít khó chịu hơn. Was there anything else that you wanted to add, Albert, as we wait No, for calls? I just wanted to say thank you guys for tuning in. It's an honor being here. Sitting next to Detective Yang, he reminds me every day how much of a big deal he is. So it was an honor being here and being able to hopefully help you guys out. Apart from the show, if you guys ever have any questions, feel free. I'm sure they probably put up our number on the screen here. Feel free to give us a call if it's regarding burglaries or even anything else. If you guys have any questions, Detective Yang here is a great resource. He's kind of a jack of all trades, so that's huge. Please, if the community has any concerns, questions, don't be afraid to ask. We're here to help. Yeah, về do li Detective Albert này hay lấy ôn cho nè, lấy bé trong xeตัวดันในฐานนะคนนี้จะขอไปป่อให้เจอในช่องเตี้ยไปจอตันลัวแต่เชียร์มองส่วนไปจอตันลัวตันดอเลยป่อยจากคนไปจอมองเลยจะขอไปสลัดเจ้าช่องดอเลยคนนี้จะขอไปสลัดถาคือไปป่อให้เจอคนนี้จะขอแต่งมึงย่อไปรู้แต่เจอย่อไปรู้จอ Fresno ไปแล้วไปสลัดถาคนนั้นเลยเจ้าเก๋เราป้าไปจอมองไปป้าไปจอเนี่ยที่ไปจะสีที่ไปจะเพิ่งยังจะจีบตีไทยเลยตัวเข่งจ่าเลยจีบจะเกี่ยใจจงจ่าเลยจีบไปโอ้โหเลยจงจ่าเลยไปได้จงเชื่อตัวดอนในถาเลยอยากให้จะไปตัดจอวิจิวิจิเลยไปชัวเอาวิจิเลยขอ weekly talk show ตานะเลยหูตัวต้นดอกไปถาใช้โมลุนน้องในจ่าเราไปมาป้าเนี่ยใช้เป็นน้องไป answer บทตอนนี้เจอ questions ในหูตัวเลยจึงว่าขอ free prize แต่จะอยู่ number ชี้ตัวเลยได้หมด complete ตัวอยู่ได้นะ so หูตัว number เลยตัวเราไปถ่ายใช้เป็นจะประตูเกล้าป้าเนี่ยเลยให้จงเชื่อนะเลยไปขอ recap แล้ว so ขอ recap เลยชิมตัวหูเลยไปถ่ายจะขอ recap ให้เดียjust อยากจะไปขอเกตจะขอ burglary นะว่า burglary ให้เดียตัวเลยก็อยู่เจนะก็อยู่เขาอยู่รู structure ละอยู่รู residence แล้วตัวเนี่ยของเราโอเคเลยแต่อยู่จู่ที่ไทยตะเกียงนะช่วงตัวปตาไปหายนะตัวnumber 1เลยหูตันล้อนะหูตันล้อไปแต่เป้าแต่ไปตัวป้าตัวนี้เลย number 2อยู่จู่เชียเกย์เราที่ไทยตัวเข่งนะที่ไทยตัวเข่งเราโซ่เจจะมาของเจ้าเจอยู่จะติ้งเตี้ยได้ปอกเกย์ตัวจะติ้งยังหัวเจเราตัวเตี้ยอยู่จะนี่เลยเราใส่จะยืนยันเจเราป้อจะยืนยันเจเลยคนนั้นยังขอจงเตี้ยคนนั้นยังขอไล่จุดเนี่ยเราจงเจทั้งหมดที่นี่ยังเจเนาะแต่อยู่จุดยังขาดจากคนนั้นเตี้ยอยู่จุดป้อจากคนนั้นแต่อยู่จุดยังขาดเจแต่เราจงเจเตี้ยเราก็หัวเจเราเนี่ยของเตี้ยเลยตัวโอเพเลยคนนั้นยังขอไปแล้วปล่อยเจเลยยังขอถูกล้อนะยังขอถูกล้อให้เจยังขอฟังนี่นะยังขอฟังนี่จะอยู่จุดป้อเจขอเจอจะขอburglary เตี้ยขอเลยหัวเนี่ยของในยอดเตี้ยใช่ไหมแต่ burglary ยังให้เจเราไล่ตัวล้อเกี่ยวหัวรู้เจไล่ตัวล้อเกี่ยวหัวรู้เจเรารู้เจกันย้อนนะในแต่ในชีให้เจเลยว่าย้อนตัวจงเราชีเขาเนี่ยเกี่ยวหัวรู้เจเนี่ยเลยไปจุดป้อขอเจอเตี้ยเลยอยากจะไปบอกขอเจอเลยไปเตี้ยป้าโตไปจะตลอดเตี้ยไปโชว์ตัวไปจะ report เราตัวเดียวเตี้ยแต่อยากจะไปสาเลยขอตัวเราจงใจเลยคนนี้ขอโชว์ล้อช้าเลยขอเลยจุดจงใจเลยคนนี้อยากขอโชว์ไม่มีจริงนะอยากขอ misdemeanor นะเลยขอ recap ไปถ่ายจอเตี้ยเลยอยากขอเราจงเชนอ่ะเลยจงเชนไปตั้งหันđầuเตี้ยแบบขอเชนอ่ะอยากขอไปแต่เลยบอกเลยจงซึ่งเลยอยู่จุดยิงป้าเตี้ยจงกูให้ไปตาขอเจอเจ้าไม่แข็งแรงเลยแต่เจ้าเวลาเนี่ยอยากขอไปบอกเลยตัวจงเชนนั่นตรงคนนั้นเลยเตี้ยย่อประสงค์ไปเลยบอกจะเลยจงเชนนั่นตรงจะชัวร์ขอเจอนะเลยไปอยู่ที่ไทยไปตึกแข่งเตี้ย
bây giờ chịu lọ sầu bây giờ chơi bây giờ cho mò bây giờ không muốn người cho chơi thế này thì bây giờ chịu muốn cho yang ngã không muốn người để chừng ngã đang bài nè thì giờ cho để cho chơi lọ cho muốn chơi để cho chơi cho trồng đu nè thì muốn để cho chơi cho chơi cho trồng đu lấy nhiều là trồng thì là cái gì cho bỏ lấy nè để cho tụi bài tát la lô nhiều nhóm bị chết là lấy tôi trồng thế thì nhiều chuyện ba để giờ còn nó giờ đâu có là cái chữ hú bé bé ba đâu có giờ nên mua lù nông là nên mua chỉ là nên hú tàu cũ là nên hú tàu detective rồi đó ông lên bây giờ ở từ Southeast detective giống nó giờ ở từ là sai cho tây mình nhau bên lưu Southeast district nó bây giờ hay giờ thôi là trong chế là trong chế là mua tàu detective rồi giờ là tôi nhà công sư là lo đâu cũ là cũng mà là sai là chưa kể là ba này để cho trong một thế này như cái ba này là hủ to thế này hủ to hay là hủ to để bảo hay là bé này sao là ba này cho chiều cũ sư là bé tân đó giờ tăng luôn lên mua lúc xưa là sao là ba này để hủ to tôi đã bé thả từ số tôi nhớ hậu để chỉ hủ to là bé thả lên nó chứ để hủ to mua lúa nông thì chả là cho mua thế còn để chỉ mua họ lúa tuổi bây giờ họ quá trình từ đây giờ họ dùng thế giờ họ cái ba bé cỡ tàu thế giờ nên mua lúa nông này giờ chỉ hu từ số tông nữa từ số tông nhau khác hơn tông cho bé thản nữa And anything else, Albert? Any other recaps, or I just briefly just kind of recap, just burglaries and burglary preventions, and just one thing that I didn't get to mention, and I'm not sure if you did. If you get home and your door's open and you feel like somebody may have burglarized your home, please do not enter. Don't go in there to go check to see what happened. Usually, if you think something happened, something probably did happen, okay? Don't put your life or the lives of your family members in danger by trying to go in there and check to see what happens. At the end of the day, it's property, right? I mean, obviously, if there was a family member in the house or something a little more serious, then yeah, by all means, do what you got to do. Protect your family, protect yourselves. But if it's just property, if it's just the burglary, you get home and you feel like somebody was in your house at some point, call us. Call us. We will come. We'll search the house, make sure that there's nobody in there, and then we can take the report. But don't put yourselves in any unnecessary dangers. Yeah, 可能有一個正經更高的係啲要落錢啊，要保係啲要攞個東西，真係咯，要保要個東西，要保就mua lấy nhau hồ lo, chỉ mua lấy lại,要chỉ tiền ba nữa,要chỉ bảo nữa, bây giờ tao này trồng mau, bây giờ tao chỉ là trồng này. Thì nên mua sâu lúc chuyện này mua chỉ mua tôi lấy nhau lúc chuyện này đó thì họ nói do ít họ tổng trai chỉ biết bao giờ tôi lấy nó này ngã bỏ luôn ngã tiền luôn cho nên yo ở đó có là chỉ ở á lại biết sao tôi này ô họ nói này cho gạo lúc chuyện hồ này hú tán lo bây giờ tua sai lúc chuyện này bây tua mà bây tua chỉ trong á bây tua ngã bên ngã bỏ thế này tua sai tôi sai kia hồ lúa chế là ta kia hay giờ bao giờ chỉ muốn từ dài hồ lúa chế là nè để tôi biết sai ta để nếu mà lò nên mà đã có lò chế á thì dùng nhót trong này nè giờ nên một sau này xứ thì bao giờ là nhót hồ lô là cầu hồ lô là giờ là nhót hồ thì trồng trái thế này hay giờ tôi lấy là trồng trên là lấy tô ở phe á để biết sắm một họ tính mình là trong này sao mà để nên giờ chủ hú bê từ tô ba trong này ta because bây giờ nên một con đó hay giờ từ nên đã có là chế là bảo lỡ chế mà trong đó để có trong khi là bao giờ nên nhau là một số nhau hồ thế là chỉ một sai bằng một lấy nhau hồ thì thầu lỡ chỉ nó lấy xin đầu thế thì lấy ngã phòn ngã tiệt to thế là đến đó là xin đầu là còn này giờ họ biết chỉ sa phòn nữa biết chỉ sa tỏi để từ trong mỏ biết chỉ sa phòn này trâu cho tới mình rồi nó nè nên giờ chủ hú bê đi yếu to xí đi cha lo cho nên hú bê là bê đi yếu to sai tại giờ chỉ tao mong lại nhau rồi chế hồ thế tao bê to bán này sao bây giờ
lấy jungle ấy họ cũng sẽ thả lấy bây giờ vehicle burglary có vehicle burglary nên chủ xã sẽ họ nói nè so nên bỏ cho nên lúc chế mà trồng nè nên chủ cho có chứ cho có chả nên muốn cho đi tê là có lần đâu nè giờ đi nên là có để có từ chơi cho có lần đâu cái gì này có lần đâu lại bé mất đâu cho fingerprints bây giờ để nên chủ chính ba thế này giờ này là có khi họ trong tên là cho khi họ trong đi này khi họ trong á cho chỉ họ lúc door handle bây giờ này chỉ cho giờ này chỉ là chỉ tầm mấy cho chỉ lần đâu giờ này chỉ này cho đi tê là có tả nè cái bên bên họ system là sẽ cho fingerprints á cái bên là chỉ bên cho bên mua cho dusting kit là sẽ bên mua cho đi tê là có trên này nè lấy giờ mấy tổ lái nhau biết họ system là bên chỉ tổ là đó giờ lấy là có lúc trên nữa là chỉ năng tệ tên là bên chỉ tổ cho fingerprints bên bao giờ lấy giờ là từ bên chỉ tổ là cho information là bên món là bên bao giờ lấy giờ là từ nè để họ nói họ cái ba bé đó vì nhiều sự kiện phải giờ nhiều lúc chế mà trong nhiều số là có lần đầu thế giờ chỉ là có từ chơi cha nhiều có tàu nhiều cho là sâu sẽ ô lợi nhà là chỉ thế là khi là trong khoa từ để cho yêu bảo khoản này là yêu chú tao lo sẽ tao lo này cho có lúc chơi cho mong lúc chơi rồi cho mong lúc chơi là sao thế này là yêu sao lại bên chơi cho chẳng đi tiền nữa chẳng đi tiền là yêu họ bắt cần gõ còn ở bên đó cho tao lấy đâu cần gõ hay là chuyện hạ cho nó long tiền là có thế nào này muốn là cho đi tiền là có cho nó này để cho đi tiền để nhau biết cho system này nhau biết system này biết bao giờ cho được yêu là từ lấy biết tiền chuyện tao để biết tiền thì tao là ý nhau yêu gì mình chỉ ok lấy shape món là từ hoa chỉ món từ hoa lấy bây giờ sau nè giờ đây chỉ món lúa nông còn nó bây bao giờ lấy nhau YouTube đó giờ này món lúa nông này chả là bây stage đâu nhau live TV đó lấy cho nhau cho comments á cho nhau cho comments shape bây là tape bắt đầu nè giờ món lúa nông họ từ là món lúa nông any questions say cho comment shape bây là shape bắt đầu là nông next week đó đây yeah lại bây là sau nó lại thọ ở chỗ này nè ở chỗ này tan đó này đã tôi còn bây lại cho 3 week đó lại cho all week gì lại sau lên nó nè lại ở chỗ này thế trong cái bắt đầu của hai thọ giá trị đó của nè giá trị là họ mong quy trình chỉ hay họ mong tới trong cha thọ giá trị đó họ nói thế này yeah, Detective Albert, so thank you, Albert, for being here and for joining us and being our special guest today. I mean, it was very informative, very helpful. Thank you for having me. Yeah, My so pleasure. bé sau này nó nè, để thọ này cho lấy lưu ý với mình gì à? lúc xí hay những hóa ta là nó giờ chỉ chỉ tàu yếu cho là một cái là luật rồi tụ khen yếu chỉ mới khai phim yếu thế cho sửa trong để bên hông USATV giờ này sao bao gì thọ hôn giác khai rồi tụ sao đông xứ